Người yêu giấu ông cô gái khác bỏ đi. Lưu Huyền Nguyệt không kìm nổi nữa. Tại sao? Tại sao chứ? Sao anh không thấy điểm tốt của tôi? Con nhỏ Lưu Hiểu Anh khốn kiếp, mới về có vài ngày mà anh đã đối xử thế này với tôi. Đế Bắc Thần ôm Lưu Hiểu Anh tới bệnh viện. Nửa tiếng sau, bác sĩ bước ra, cung kính báo cáo tình hình với Đế Bắc Thần. Cô gái này cơ thể không sao, chỉ là tinh thần hơi yếu. Chắc có chuyện gì đó xảy ra, kích động vấn đề tinh thần của cô ấy. Trước khi tới đây có chuyện gì không? Trước đó cô ấy bị kẹt trong thang máy. Lúc đó cảm xúc hơi mất kiểm soát, có vẻ là do môi trường tối tăm, gây ra rối loạn căng thẳng. Đợi cô ấy tỉnh lại là ổn thôi. Hiểu rồi, anh đi làm việc đi. Đế Bắc Thần vào phòng thăm Lưu Hiểu Anh. Lưu Hiểu Anh còn đang mê man. Anh ấy nhìn cô ấy một lúc, khẽ gọi Chu Dịch tới. Đi tra xem mấy ngày nay Lưu Hiểu Anh gặp ai. Dạ, còn gì nữa không? Tra luôn tình hình cô ấy ở nước ngoài mấy năm qua, càng chi tiết càng tốt, rõ chưa? Lúc này, trong phủ Đế gia, Hằng Hằng qua camera thấy mẹ ngất xỉu. Cậu bé lập tức mở định vị trên điện thoại theo dõi cha. Thấy điểm cuối ở bệnh viện, lập tức kéo Uyển Uyển xuống lầu tìm tài xế. Nhanh, chờ bọn cháu tới bệnh viện. Cậu chủ nhỏ, cô chủ nhỏ, giờ này tới bệnh viện làm gì? Có chuyện gì xảy ra à? Có phải không khỏe? Không, bọn cháu khỏe lắm. Cháu chỉ muốn tìm cha thôi. Cha đang ở bệnh viện, chắc là thăm cụ cố rồi. Cháu và Uyển Uyển ở nhà chán quá, muốn đi thăm cụ cố luôn. Tài xế nghe vậy, đành lái xe đưa hai đứa tới bệnh viện. Trên đường, Hằng Hằng nhận tin nhắn từ Tình Tình. Anh với chị đang làm gì thế? Em với anh Nam Nam sắp chơi game. Hai anh chị có muốn chơi không? Vui lắm đó. Đừng mày học suốt nhé. Phải nghỉ ngơi chút chứ. Không là thành mọt sách luôn đấy. Không chơi đâu, anh với Uyển Uyển đang chuẩn bị tới bệnh viện. Mẹ ngất xỉu rồi, cha đưa mẹ đi viện. Bọn anh lo lắm, em với anh Nam có muốn tới không? Nam Nam và Tình Tình thấy tin của Hằng Hằng, mặt mày tái mét, lập tức gọi lại ngay. Thật hồi hộp quá, chuyện gì thế này? Em bảo mẹ ngất xỉu. Có thật không đấy? Hằng Hằng liếc tài xế đang lái xe, thì theo đáp lại. Thật mà, giờ anh nói không tiện. Đợi tới viện anh kể cho. Anh tới không? Dĩ nhiên phải tới. Em với Uyển Uyển tới nơi. Đừng vào phòng bệnh vội. Tìm chỗ đợi anh với Tình Tình tới nhé. Được. Hai người cúp máy xong, Lưu Ngọc Nam chạy cô Trương. Cô Trương ơi, cô chở cháu tới bệnh viện được không ạ? Giờ này mẹ chưa về. Cháu sợ mẹ lại mải làm quên cả sức khỏe. Cháu cũng đi, cháu không muốn mẹ vất vả. Được, cô đưa các cháu đi ngay. Tới nơi, Ngọc Nam và Vũ Tình lật đật xuống xe. Quay sang cô Trương bảo, cô Trương ơi, cô về trước đi ạ. Tí nữa bọn cháu về với mẹ. Cô Trương lo lắng lắm. Nhưng hai nhóc chưa kịp để cô nói đã chạy mất vào bệnh viện. Nhanh chóng tìm Hằng Hằng và Uyển Uyển tụ họp. Hằng Hằng, mau kể anh nghe. Chuyện gì xảy ra vậy? Sao mẹ ngất xỉu nhập viện? Mẹ giờ sao rồi? Mẹ có ổn không? Nặng lắm không? Mẹ bị bệnh à? Bọn mình vào thăm được không? Anh vừa dò hỏi rồi. Mẹ chỉ ngất thôi. Cơ thể không có vấn đề lớn. Nhưng giờ cha đang ở trong phòng. Vào là bị phát hiện ngay. Giờ em kể rõ xem chuyện gì xảy ra được chưa? Lúc đó thang máy mất điện. Camera không quay được trong đó có gì. Đến khi hoạt động lại, mẹ đã ngất xỉu rồi. Uyển Uyển sợ anh chị hiểu lầm cha. Vội lấy sổ tay ra, viết, cha không bao giờ đánh người. Cha chắc chắn không động tay với mẹ đâu. Anh biết không phải lỗi cha, là do mẹ tự mình thôi. Mẹ rất sợ tối. Nếu ở chỗ tối tăm lâu, mẹ sẽ mất bình tĩnh. Ngất chắc cũng vì thế. Hóa ra là vậy. Giờ tụi mình làm gì đây? Cha còn trong phòng bệnh. Tụi mình không thăm mẹ được. Tụi mình tìm chỗ gần phòng bệnh canh chừng nhé. Đợi mẹ tỉnh, chắc chắn mẹ ổn rồi tính tiếp. Ba nhóc còn lại gật đầu đồng ý. Nghe anh hết. Chẳng mấy chốc, 4 người tới lối cầu thang cạnh phòng Lưu Hiểu Anh. Ngồi chờ đợi anh cả. Anh Hằng, em hỏi cái được không? Hỏi gì? Anh chị em mình có bao giờ nghĩ cho cha với mẹ quay lại không? Để cả nhà đoàn tụ. Ngọc Nam và Vũ Tình nghe xong sững sờ. Sao em lại nghĩ vậy? Em nghĩ nếu hôm nay nhà mình đoàn tụ thì đâu cần lén lút gặp nhau. Cũng không phải trốn đây lo lắng mà chẳng dám vào thăm mẹ. Anh với Uyển Uyển thật sự mong cha, mẹ, anh chị mãi bên nhau. Uyển Uyển bên cạnh gật đầu lia lịa, mặt mày nghiêm túc cực. Ngọc Nam nhíu mày nhỏ, im lặng một lúc. Hằng Hằng, anh hiểu ý em với Uyển Uyển.
Nhưng chuyện này chắc không đơn giản đâu. Thứ nhất, cha chẳng thích mẹ tẹo nào. Hồi đó cha vì Lưu Uyển Nguyệt mà ly hôn mẹ, làm mẹ buồn khổ rất lâu. Thứ hai, mẹ giờ cũng chẳng muốn quay lại với cha. Nếu ép buộc, có khi mẹ giận lắm. Anh không muốn thế với cha đâu. Cha từng bắt nạt mẹ, không thể tha thứ. Uyển Uyển nghe xong, đầu cúi xuống buồn bã. Nhưng Hằng Hằng vẫn rất bình tĩnh. Anh Nam, anh thương cha. Trước kia cha làm sai thật, nhưng em thấy cha chưa chắc không thích mẹ. Thực tế lần hợp tác hai công ty này là cha chủ động đề xuất. Lần trước đi ngang thư phòng, em nghe được. Thật hồi hộp quá, cha cũng chẳng thích Lưu Uyển Nguyệt. Là bà nội thích Lưu Uyển Nguyệt, cứ ép cha lấy cô ta. Nhưng cha không hề muốn cưới. Thật không? Thật. Với tính cha, nếu thích thật, đã cưới từ lâu, chẳng để lâu thế đâu. Nên em muốn nhờ anh với Tình Tình, cho cha thêm một cơ hội. Cha từng làm mẹ tổn thương, thì để cha từ từ bù đắp. Trước khi mẹ đồng ý, tụi mình tạo cơ hội cho cha mẹ gặp nhau. Anh với Uyển Uyển lớn lên thiếu mẹ, luôn khao khát có mẹ. Em nghĩ anh với Tình Tình cũng thế, cũng luôn muốn có cha, thay vì để người mình không thích làm mẹ kế. Cha kế, sao không chọn người cũ? Anh chị thấy sao? Ngọc Nam và Vũ Tình nghe xong lặng thinh. Nhớ lại lúc ở nước ngoài, thường bị bạn cùng lứa trêu chọc, rằng tụi anh là đồ không cha. Tụi anh cũng muốn gia đình bình thường, muốn có người bảo vệ mẹ. Anh Nam, Tình Tình thật sự ghét cha lắm sao? Ngọc Nam và Vũ Tình ngập ngừng một chút, lắc đầu lia lịa. Thật ra cũng không ghét lắm đâu. Cũng tạm, nếu vậy, cho cha một cơ hội đi. Xem cha có đủ chuẩn không? Rồi quyết định có chấp nhận không? Được không nào? Anh Nam, Tình Tình, chẳng lẽ để Lưu Uyển Nguyệt cưới cha thật sao? Dĩ nhiên không muốn, em đồng ý cho cha một cơ hội. Hằng Hằng và Uyển Uyển mừng rơn, mắt sáng long lanh nhìn Ngọc Nam. Nếu đã thế, anh cũng cho cha một cơ hội. Khi bốn nhóc lén lút bàn bạc trong phòng bệnh, Đế Bắc Thần thấy lạnh sống lưng. Lúc này Chu Dịch quay lại phòng. Cha được rồi, những người cô Lưu gặp mấy ngày qua đã rõ. 2 ngày trước, bà Lưu tới cửa công ty Selin tìm cô ấy. Hai người nói chuyện một lúc, nói gì thì không rõ. Nhưng tôi xem camera gần đó, hình như hai bên cãi nhau. Còn gì nữa? Còn chứ? Người ta đưa vợ cũ đi cấp cứu, nhưng qua camera trợ lý gửi, thấy mẹ mình gây rối với cô ấy. Hèn gì cô ấy tránh tôi như tránh ta. Hóa ra là họ âm thầm phá đám. Đúng lúc này Lưu Hiểu Anh tỉnh lại, Đế Bắc Thần lập tức tới bên giường. Tỉnh rồi, thấy sao? Lưu Hiểu Anh nhìn anh ấy thật lâu. Ý thức dần tỉnh táo, vội chống người định ngồi dậy. Tôi ổn lắm, không khỏe thì nằm yên đi. Cậy mạnh làm gì? Tối nay cảm ơn anh Đế đưa tôi tới viện. Tôi không sao rồi, anh về được đấy. Tí nữa tôi gọi bạn tới. Không làm mất thời gian anh đâu. Tôi cũng chẳng định ở lại, chỉ không muốn cô gặp chuyện. Dù sao tôi là người gặp cô cuối cùng. Lỡ thành nghi phạm thì phiền lắm. Anh Đế lo xa quá rồi. Tôi khỏe lắm, ít nhất sống thêm vài chục năm. Cô nói thế mà, soi gương xem mặt mình trắng như ma chưa. Người ra đi mấy ngày còn hồng hơn cô. Có sức cái tôi, thì nghỉ ngơi đi. Yên tâm, chắc chắn cô ổn. Tôi sẽ tự đi. Thật hồi hộp quá, Hiếu Anh không muốn bị Đế Bắc Thần coi thường. Cố gượng dậy khỏi giường. Cô làm gì đấy? Tôi muốn xuất viện. Lưu Hiểu Anh, đừng xem nhẹ sức khỏe mình. Không cần anh Đế lo. Chủ yếu là khuya rồi, nhà có người đợi tôi. Lưu Hiểu Anh lo lắng, đứng dậy định đi ngay. Nhưng chân run bần bật. Người nhà cô là ai? Nghe câu hỏi, Lưu Hiểu Anh khựng lại. Chẳng liên quan tới anh Đế đâu, đúng là không liên quan thật. Nhưng nếu cô có người nhà, cô ngất lâu thế này, sao không ai hỏi han gì? Lúc đó tôi ngất rồi, chưa kịp nói với nhà, nên chẳng ai tới. Dù vậy thì, khuya thế này cô chưa về, không ai gọi hỏi sao? Tôi làm việc giờ rất thất thường. Nhà tôi biết rõ điều đó, nên chẳng gọi. Nói xong, Lưu Hiểu Anh bước đi, nhưng bị Đế Bắc Thần ấn ngồi lại giường. Anh làm gì vậy? Buông ra, tôi muốn xuất viện. Ngồi yên đó cho tôi, chưa khỏe thì đừng hòng đi đâu. Lưu Hiểu Anh thấy đầu óc nặng trĩu, người mềm nhũn, biết mình không về được. Lấy điện thoại nhắn cho Lương Tiểu Chi. Các, mẹ tối nay có việc, chắc không về được. Đừng đợi mẹ, ngủ sớm nhé. Bốn nhóc ngồi xếp hàng ở cầu thang. Tình Tình buồn ngủ ríu mắt. Ngọc Nam bất ngờ nhận tin nhắn, lập tức mở điện thoại xem. Mẹ bảo tối nay không về.
Thế giờ tụi mình làm sao? Đợi ở đây cả đêm à? Không đợi nữa, về nhà thôi. Mai mẹ chắc xuất viện được. Nói xong, anh đứng dậy nắm tay Tình Tình. Đi nào, anh dẫn em rửa mặt đã. Hằng Hằng và Uyển Uyển thấy thế, cũng đứng dậy theo. Hai em đợi chút nhé. Rửa mặt xong tụi anh quay lại. Hằng Hằng và Uyển Uyển ngoan ngoãn gật đầu. Ngọc Nam dẫn Vũ Tình đi rửa mặt. Đụng ngay ông cha Điều. Nam Nam sững người tại chỗ. Vũ Tình hết buồn ngủ, tỉnh như sáo. Đế Bắc Thần thấy hai nhóc tức xì khói. Khuya khoắt thế này, tụi mày không ở nhà thì thôi. Sao lại lảng vảng ở bệnh viện? Bọn con tới tìm cha. Khuya vậy cha chưa về. Định vị điện thoại lại ở viện. Con với em lo cha gặp chuyện, nên chạy tới xem thế nào. Anh giỏi thật. Phản ứng nhanh kinh khủng. Lần này tụi con không trốn nhà đi. Có chú tài xế chở tới đây. Không tin cha gọi hỏi thử đi. Nếu lo thật, sao không gọi thẳng cho tao? Vì lo cha quá. Chỉ muốn tới ngay, quên mất gọi. Vũ Tình thấy thế, định lao tới ôm chân Đế Bắc Thần. Ngẩng đầu nhỏ nhìn anh ấy. Đế Bắc Thần nhìn cảnh này, mới bớt nghi ngờ. Tao không sao, chẳng đau ôm, cũng không bị thương. Tao ở đây vì một khách hàng quen. Cô ấy bị bệnh, nên tao tới thăm thôi. Cha không sao là tốt rồi. Tối nay cha còn việc, chắc không về đâu. Tao cho người đưa tụi mày về. Hai nhóc bị Chu Dịch đưa đi. Trên xe, Ngọc Nam nhắn tin cho Hằng Hằng. Kể sơ chuyện vừa rồi. Rồi dặn dò hai đứa, đừng chạy lung tung. Gọi cô Trương tới đón hai em về. Về nhà nhắn anh một tiếng. Hằng Hằng thấy tin, nhắn lại ngay. Được, anh chị cũng vậy. Uyển Uyển bên cạnh hết buồn ngủ. Mặt mày tỉnh táo. Tốt quá, lại được ở với mẹ. Chút sau, cô Trương tới bệnh viện, đón hai nhóc về nhà. Khi Lưu Hiểu Anh tỉnh lại, đã nửa đêm, cô thấy trên sofa đối diện. Đế Bắc Thần nhắm mắt chặt, đã ngủ say, áo khoác rơi xuống đất. Cô đấu tranh nội tâm một lúc, cuối cùng đứng dậy nhặt áo khoác, đắp lên người Đế Bắc Thần. Chẳng ngờ vừa quay đi, Đế Bắc Thần bất ngờ nắm tay cô, kéo mạnh cô xuống sofa. Thật hồi hộp quá, anh phát điên gì vậy? Là cô, tôi tưởng ai đó định giở trò. Ai giở trò với anh chứ? Chẳng phải cô sao? Tôi không có, đừng nói bậy. Thả tôi ra được chưa? Đế Bắc Thần nhìn từ trên xuống Lưu Hiểu Anh. Hương thơm nhẹ nhẹ từ cô, làm Đế Bắc Thần rung động. Bất giác nhớ lại đêm 6 năm trước. Lưu Hiểu Anh cũng lờ mờ cảm nhận điều gì. Mặt đỏ bừng lên, ngượng ngùng trừng mắt nhìn anh ấy. Anh làm gì vậy? Hồi đó chẳng phải cô gan lắm sao? Giờ thế này là chịu không nổi. Anh đứng dậy mau. Lưu Hiểu Anh vùng vẫy muốn đứng dậy. Ai ngờ Đế Bắc Thần càng không kìm được. Cô còn lộn xộn nữa. Tôi không chắc có kiềm chế nổi không? Lưu Hiểu Anh lập tức cứng đờ, như bị điểm huyệt vậy. Đứng im thin thít. Đế Bắc Thần thấy thế, bình tĩnh lại một lúc rồi buông cô ra đứng lên. Lưu Hiểu Anh vội bật dậy như lò xo, nhảy sang một bên ngay. Giờ này không ngủ, anh dậy làm gì? Tôi thấy anh để tốt bụng ở đây trông tôi, nên đắp áo khoác cho anh thôi. Dù sao anh mà bệnh ở đây, chẳng phải đổ trách nhiệm lên tôi sao? Yên tâm, chút lạnh này không 11 nhê gì tôi. Cô ngủ tiếp đi, tôi giả vờ không đi. Anh ấy đứng dậy lững thững, đi vào nhà tắm. Chẳng mấy chốc, tiếng nước tắm vang lên. Lưu Hiểu Anh nghe thấy, như nhận ra điều gì, tai đỏ bừng. Nửa tiếng sau, Đế Bắc Thần mới từ nhà tắm bước ra. Lưu Hiểu Anh nghe tiếng động, lập tức nhắm mắt giả vờ ngủ. Sáng hôm sau, Lưu Hiểu Anh tỉnh dậy, đã khỏe như thường. Lúc này Chu Dịch vào báo cáo với Đế Bắc Thần. Xong xuôi hết rồi, đi được đấy. Tối qua cảm ơn anh Đế. Cô định cảm ơn thế nào? Chỉ mỗi câu miệng vậy thôi à? Lần trước cũng thế, lần này nếu không có tôi, ai biết cô ra sao? Lưu Hiểu Anh nhíu mày, im lặng một lúc mới lên tiếng. Anh Đế thiếu gì đâu, chắc chẳng thèm quà cảm ơn của tôi. Cảm ơn kiểu gì? Anh cứ nói đi, tôi sẽ cố hết sức. Chưa nghĩ ra, nghĩ xong tôi sẽ bảo cô. Đi nào, tôi đưa cô về. Tôi gọi trợ lý Lưu được mà. Tôi làm việc luôn có đầu có đuôi. Về rồi mà cô bệnh hay bị sao? Tôi không liên quan, nhưng trong viện này vẫn là trách nhiệm của tôi, hiểu chưa? Nhưng tôi ổn rồi mà. Cô ổn hay không? Tôi nói mới tính. Đi hay không? Không đi thì tôi tự tay lôi cô ra. Lưu Hiểu Anh nghĩ tới cảnh bị bế đi giữa bao ánh mắt nhìn, đánh bước chân đi trước. Nửa tiếng sau,
Xe tới biệt thự Lộ Uyển. Lưu Hiểu Anh nhảy xuống xe ngay tức thì. Anh đế đi mạnh khỏe, không tiễn.